Tiếp tục phần 2, mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình để có cơ hội nhận các nha vui chơi có thưởng tuy không lớn nhưng hy vọng mang đến cho mọi người một chút thú vị. Thể lệ tặng các khi xem review phim trên kênh mình để trong phần mô tả và phần comment. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Sumi mê mẩn nhìn chiếc chuông đen. Thật ra chiếc chuông đen này chẳng tốt lành gì. Sumi lại không hề hay biết, cứ tưởng bản thân đã nhặt được bảo bối. Thế là Sumi liền tìm tới Ngưu Ma Vương để trao đổi, muốn tháo vòng kim cô của Son ô gông ra, cũng tin rằng hai người thật sự yêu nhau. Ngưu Ma Vương nói với Sumi, lý do cô ấy trở thành đường tăng là vì năm đó đã thả Son ô gông ra ngoài. Từ đó trở đi, số phận của hai người đã gắn liền với nhau. Đồng thời, Ma Vương hy vọng Sumi có thể giúp ông tìm một món cổ vật bị thất lạc, đó là chiếc chuông tượng trưng cho sự xui xẻo. Sumi cũng hiểu ra, mối lương duyên của mình và Son ô gông vốn chẳng hề tốt đẹp. Bấy giờ, trong một hộ gia đình, ông bố nát rượu đang đánh đập hai đứa nhỏ đáng thương. Em gái trốn vào một góc khóc nức nở, đột nhiên nhìn thấy bên ngoài có một sợi dây vàng hệt như trong truyện cổ tích miêu tả. Em gái thấy thế liền nắm sợi dây trèo lên, kết quả là ngã xuống ban công. Anh trai không thấy em gái đâu, sau đó phát hiện em gái đã ngã xuống thì vô cùng đau khổ. Linh hồn của em gái cứ thế bị phong ấn trong quyển sách. Suberi nói với Ngưu Ma Vương rằng gần đây có rất nhiều linh hồn trẻ em mất tích bí ẩn. Suberi cho rằng chuyện này rất có thể do công chúa Thiết Phiến gây ra. Ngưu Ma Vương không tin, công chúa Thiết Phiến không thể nào gây ra một chuyện điên rồ như vậy. Cuộc trò chuyện của hai người kết thúc không mấy vui vẻ. Sumi và Son ô gông tay trong tay đi dạo, cùng nhau trải qua những khoảnh khắc khó quên. Sau khi kết thúc buổi hẹn hò, Son ô gông đưa Sumi về nhà, rồi anh hỏi một câu, nếu như không có vòng kim cô thì quan hệ giữa mình và Sumi là gì? Sumi dè dặt nhìn Son ô gông, dù có vòng kim cô hay không, cô vẫn sẽ toàn tâm toàn ý với Son ô gông, vĩnh viễn không bao giờ thay đổi. Sumi có làm thế nào cũng không ngờ, mình thế mà đã động lòng với một yêu tinh. Son ô gông lại chẳng có cảm giác giống như vậy. Trong lòng anh cứ ầm ĩ mãi, cảm thấy bối rối, rồi cực kỳ mâu thuẫn. Sau đó Sumi đến tiệm tạp hóa, muốn tìm câu trả lời, liệu tình yêu giữa con người và yêu tinh sẽ có một kết thúc đẹp hay không? Nhưng câu trả lời khiến Sumi rất dầu dĩ, tình yêu giữa con người và yêu tinh sẽ chẳng thể có kết quả tốt đẹp đâu. Tối đó, lại có một đứa bé đang chơi một mình trong công viên. Đúng lúc đứa bé thấy đói bụng thì đột nhiên có rất nhiều bánh quy xuất hiện. Đứa bé không hề cảnh giác cứ thế đi theo bánh quy, từng bước đi ra xa, rồi linh hồn của cậu bị người phụ nữ thu vào trong quyển sách. Người phụ nữ để quyển sách lên kệ, mỗi một quyển sách đều chứa đựng linh hồn của một đứa bé. Tuy nhiên người phụ nữ bỗng nhiên phát hiện, linh hồn của em gái đã chạy mất, có vẻ em gái vì quá nhớ anh trai nên đã lén bỏ trốn. Linh hồn của em gái lang thang đi đến tiệm kem của Jenner Đông, nhưng rất nhanh đã biến mất. Jenner Đông cũng nghe nói về việc linh hồn của lũ trẻ biến mất, thế là cậu kể chuyện này với Son ô gông. Hai người cùng nhau đi đến nơi có nhiều linh hồn lang bạc, quả nhiên đã phát hiện linh hồn của em gái và người phụ nữ bí ẩn đang làm việc ác, lần này đã vươn móng vuốt ma quỷ của mình ra với anh trai cô đơn. Quyển truyện mà người phụ nữ lựa chọn đó là Cô bé bán diêm. Anh trai tình cờ nhặt được một hộp diêm rồi châm lửa ném nó xuống đất, lửa bắt đầu lan nhanh. Cũng may Sumi đã đến kịp đã ngăn được trận hỏa hoạn. Sumi quay đầu nhìn thấy người phụ nữ đang ngồi đó, trên mặt nở nụ cười quái lạ. Người phụ nữ cho biết mình có thể mang lại hạnh phúc cho lũ trẻ Ygritte. Những đứa trẻ mà cô lựa chọn luôn là những đứa trẻ từ thủy sinh hỏa, sau đó đưa linh hồn của chúng vào trong truyện cổ tích, vĩnh viễn sống một cuộc đời hạnh phúc. Sau đó Ygritte bắt đầu huyễn hoặc Sumi để cô nhớ lại thời thơ ấu đầy bất hạnh, bị cô lập, bị bôi nhọ. Những tháng ngày đó Sumi chưa từng được hạnh phúc, cô cũng muốn được sống trong truyện cổ tích. Vì vậy, linh hồn của Sumi cũng bị hút vào trong quyển sách. Lúc này, Ngưu Ma Vương và Son ô gông cũng nhận thấy Sumi đã biến mất. Ngưu Ma Vương tới tìm Sumi, chỉ thấy Sumi thẫn thờ nằm trên mặt đất. Cô ấy vẫn còn sống nhưng đã không còn là đường tăng, vì Sumi lúc nhỏ đã bị hút vào trong quyển sách, bị giam giữ trong quyển truyện cổ tích. Vậy nên sức mạnh đường tăng của Sumi tất cả đều bị Ygritte lấy mất. Ngưu Ma Vương từng câu từng chữ nói với Sumi, từ nay về sau cô có thể sống một cuộc đời bình thường, trở thành một con người bình thường. Ông cũng sẽ không bao giờ gặp lại cô nữa. Và lúc này, Sumi đã mất đi thân phận đường tăng, nên Buza được hồi sinh nhờ huyết tương của Sumi cũng bất tỉnh. Chư Bát Giới và Alice vội vàng đi tìm Buza. Bọn họ thấy cô ở dưới hầm xe, phát hiện cô đang dần thối rữa, liền mau chóng đưa cô đi. Mặt khác, Son ô gông đến trước mặt Ygritte. Ygritte ngạo mạn nói với anh, giờ mình đã có số phận của Sumi, vậy nên sau này Son ô gông sẽ nghe theo lệnh của cô, cũng sẽ yêu cô. Bây giờ vấn đề khó khăn nhất là vòng kim cô được kích hoạt khi Sumi vó thân phận là đường tăng. Kết quả sau đó Son ô gông vẫn yêu Sumi khi cô là người thường. Son ô gông bấy giờ cũng không chịu nổi Ygritte, anh tức giận vô cùng, thế là đập cho Ygritte một trận. Sau đó hùng hồn tuyên bố chủ nhân của vòng kim cô chỉ có một. Có điều bây giờ Sumi cũng không thể gọi Son ô gông được nữa, thân phận đặc biệt của cô đã bị tước bỏ, chân chính trở thành một người bình thường. Sumi không từ bỏ, thế cô gọi tên Son ô gông, nhưng xung quanh vẫn trống trơn, chẳng có gì xuất hiện. Vì thế Sumi chỉ đành đến nhà Ngưu Ma Vương đi tìm Son ô gông. Hai người gặp lại nhau, mắt Sumi đỏ hoe. Son ô gông nói với cô, sau này ác quỷ sẽ không bám lấy cô nữa,
anh cũng sẽ không bảo vệ cô nữa. Sumi run rẩy xác nhận lại, lẽ nào Son Oh-gong thật sự không hề yêu cô sao? Son Oh-gong cắn răng chẳng nói chẳng rằng. Sumi rơi nước mắt rời đi. Lúc này Son Oh-gong kiềm chế mong muốn giữ Sumi lại. Chủ nhân của vòng kim cô đã trở thành Ygritte, đây cũng là cơ hội để anh phá bỏ giao ước. Ngưu Ma Vương đến gặp Ygritte muốn lập giao ước với Ygritte, nhưng bất ngờ biết được cô đã có được năng lực của Đường Tăng, nhưng chủ nhân của vòng kim cô vẫn là Sumi, thế nên bây giờ Son Oh-gong vẫn yêu Sumi. Ngưu Ma Vương ngạc nhiên, ông trở về nhà thấy Son Oh-gong đang thu dọn đồ đạc, đồng thời Buza đang gặp nguy hiểm. Dù đã được chư bát giới đưa về nhà, nhưng cũng không thể sống sót, chẳng mấy chốc cô sẽ trở lại thành thi thể bình thường, nếu không kịp thời thiêu hủy sẽ trở thành ác quỷ. Chư bát giới cực kỳ lo lắng lẫn tức giận, cậu muốn tìm mọi cách bằng mọi giá phải cứu Buza. Mặt khác Sumi muốn biết năng lực của bản thân đã thực sự biến mất chưa, thế là cô cùng trợ lý đến một ngôi nhà ma ám. Trong ngôi nhà ma ám có 3 linh hồn, nhưng Sumi lại chẳng thấy gì, dù linh hồn ở ngay bên cạnh cô cũng chẳng thể thấy đối phương. Son Oh-gong chuẩn bị rời đi, đã đến nói lời từ biệt với Sumi, nào ngờ lại gặp được Jonathan. Son Oh-gong giận dữ không muốn đi, nhưng anh vẫn cứng miệng. Trước khi rời đi đã để lại lục không, để nó quan sát Sumi và Jonathan. Thấy Son Oh-gong rời đi, Sumi đuổi theo, hai người lại cãi nhau ầm ĩ, không ai chịu thừa nhận tình cảm của mình. Jonathan mời Sumi đi ăn cơm, cô vô tình nhìn thấy cậu bé đã chạy thoát khỏi tay Ygritte. Jonathan biết Sumi có năng lực bí ẩn, vậy nên anh mong cô có thể giúp đỡ cậu bé. Hóa ra cậu bé muốn nói chuyện với em gái. Sumi không khỏi thở dài, bây giờ cô chẳng nhìn thấy gì cả. Ngưu Ma Vương tìm tới Ygritte thương lượng, mong cô có thể để linh hồn đứa bé ra ngoài, nhưng Ygritte đã từ chối, vì theo cô ta thấy những đứa trẻ đó rất đáng thương, thay vì sống trong đau khổ ở hiện thực tàn khốc, chi bằng sống hạnh phúc ở thế giới cổ tích còn hơn. Bên kia chư bát giới biết được lý do Buza phân hủy là do Sumi, cậu càng nghĩ càng tức giận, thế là bắt Sumi đến chỗ Buza, để Buza có thể ăn thịt Sumi, như vậy cô sẽ được sống tiếp. Vào thời điểm quan trọng, Ngưu Ma Vương đã kịp thời đến nơi, bọn họ phát hiện Buza không hề tấn công Sumi, thay vào đó yếu ớt nép vào lòng Sumi, có vẻ cô ấy vẫn còn giữ được lý trí. Sumi từ chỗ Ngưu Ma Vương biết được Buza thành ra nông nỗi này, tất cả là do cô. Ngoài ra Ygritte cũng không chịu thả linh hồn lũ trẻ ra. Sumi rất tức giận, cô quyết định tự mình đi tìm Ygritte, cũng tìm lại chính mình của thời thơ ấu. Sumi tìm trong kệ sách lớn, cuối cùng tìm thấy quyển sách giam giữ linh hồn của mình. Cô tiến vào trong quyển sách nhưng lại không thể ra ngoài. Son Oh-gong cũng tới hỏi Ygritte làm thế nào để giải phóng tất cả linh hồn. Rồi anh nói với Ygritte, từ đầu tới cuối cô ta chỉ là ác quỷ bị người đời ghét bỏ mà thôi. Ygritte nghe xong thì rất tức giận, cứ thế tan biến vào trong không khí. Linh hồn của đám trẻ cũng được giải thoát. Sumi cũng đã tìm lại được bản thân lúc nhỏ. Cô đã lấy lại được sức mạnh của Đường Tăng. Buza cũng đã sống lại. Về phần anh trai cô độc đã được trợ lý của Sumi nhận nuôi. Trong thư viện Sumi đã tìm lại được chính mình. Cô cực kỳ phấn khởi, thế là hạnh phúc hôn Son Oh-gong. Cảnh tượng hai người hôn nhau thật ấm áp và xinh đẹp làm sao. Rồi Son Oh-gong nắm tay Sumi quang minh chính đại bước đi. Giờ anh đã có thể chắc chắn đối mặt với tình cảm của mình dành cho Sumi rồi. Dù cho không có vòng kim cô, tình yêu của hai người vẫn sẽ bất diệt. Vào một ngày đẹp trời, Ngưu Ma Vương và Kang Dae-sung ở Đại học Hàn Quốc cùng nhau cầm đuốc Olympic, người dân xếp thành hai hàng cổ vũ, tiếng hò hét vang dội. Nhưng vào lúc này, đột nhiên có một người đàn ông lao ra, dùng dao đâm vào bụng Ngưu Ma Vương, bất chợt tương ca chảy ra, rồi Ngưu Ma Vương ngã xuống đất. Rất nhanh Sumi đã thấy trên tin tức, cô cực kỳ bối rối. Với sức mạnh của Ngưu Ma Vương thì không thể hẹo chỉ vì một nhát dao được. Đúng như dự đoán, từ chỗ trợ lý Ji Jong, Sumi biết được kẻ ra tay đã bị ác quỷ chiếm giữ thân xác. Người hắn muốn hóa vàng là Kang Dae-sung, chẳng qua Ngưu Ma Vương đã nhìn thấy trước nên đã lao lên chắn trước mặt Kang Dae-sung chịu một nhát dao. Ngưu Ma Vương đã lên kế hoạch này để mình đăng xuất chỉ có kết thúc thân phận hiện giờ, ông mới có thể bắt đầu một thân phận mới, rồi sống tiếp thật lâu ở thế giới loài người. Còn Buza đã đi tìm Sumi chân thành xin lỗi cô, dù sao hôm đó trong xe cô cũng suýt làm bị thương Sumi, nhưng mà Sumi là một người rất rộng lượng, cô rất thích Buza đáng yêu, cũng hy vọng cô ấy không bị thối rữa rồi sống thật vui vẻ. Son Oh-gong biết được tinh khí vốn dĩ không thể duy trì hoàn toàn thể chất của Buza, nếu cô không chịu tan biến thì sớm muộn cũng sẽ thật sự trở thành quái vật ăn thịt người. Buza rất buồn bã, việc duy nhất cô có thể làm bây giờ là chọn ngày để mình biến mất, nhưng trước lúc đó, Buza hy vọng có thể tìm lại người nhà, cũng tìm thấy kẻ đã hóa vàng mình. Màn hình thay đổi, tại một công trường ở khu đất hoang, một công viên sắp sửa được thi công, nhưng ở đây lại có một cây thần, chỉ cần ai dám chặt cây sẽ gặp tai nạn, vì vậy chủ đầu tư đã treo thưởng 500 triệu won, chỉ cần có người chặt được cây là có thể nhận thưởng. Có một công nhân bất chấp hiểm nguy muốn thử sức, nào ngờ đã bị thân cây nuốt chửng, ông ta đã bị cây thần ăn thịt. Mặt khác, Ngưu Ma Vương xem tin tức mình bị thương trên TV, mọi người đều đến cầu nguyện cho Ngưu Ma Vương, hy vọng ông sớm tỉnh lại. Ngưu Ma Vương không khỏi rơi nước mắt, tự hỏi liệu mình có hẹo sớm vậy không. Nhưng chưa được bao lâu, đã có nhiều người phụ nữ đứng lên tố cáo, nói rằng mình đã sinh con cho Ngưu Ma Vương, muốn được chia tài sản. Giới truyền thông còn đưa tin Sumi là tình nhân của Ngưu Ma Vương, vì thế Ngưu Ma Vương chuẩn bị quay lại nhân giới để đính chính tin đồn. Sumi và chư bát giới Buza cùng nhau đến bệnh viện thăm Ngưu Ma Vương, mong muốn hồi phục. Thực chất người nằm ở bệnh viện chỉ là ảo
ảnh của ông, kết quả lại thấy một người bị ác quỷ bám lấy, cũng chính là công nhân đã bị cây thần ăn thịt. Ông ta đứng ở cửa phòng bệnh, nhìn chằm chằm Kang Dae-sung đến thăm Ngưu Ma Vương. Sumi và Chư Bát Giới vội đuổi theo. Buza một mình ngồi lại hành lang bệnh viện. Tuy nhiên, Buza không biết phòng bệnh bên cạnh cô ấy, người phụ nữ nằm đó chính là mẹ ruột của cô. Buza đã mất trí nhớ, cứ thế nhìn mẹ mình bị đưa đi, cô có cảm giác gì đó rất thân thuộc. Không đuổi kịp ác quỷ nên hai người Sumi đã quay lại phòng bệnh, cùng nhau thảo luận, vì để trừ khử Kang Dae-sung mà ác quỷ đã nhập xác rất nhiều người. Ngưu Ma Vương nghe xong liền bảo trợ lý Di Dông điều tra về Kang Dae-sung. Thăm bệnh xong, Buza mang hết hoa ở phòng bệnh của Ngưu Ma Vương về nhà. Son Oh Gong chán ghét, những thứ này sớm muộn cũng héo tàn, hà cớ gì phải mang về đây. Buza có chút buồn bực, cô không muốn làm hại người khác nên quyết định không tìm ra kẻ tiêu diệt mình nữa. Son Oh Gong cảm động thở dài, Buza đã trở thành thây ma thế mà vẫn mềm lòng. Sau khi điều tra, trợ lý Di Dông cho biết công ty của Kang Dae-sung đang thi công, nhưng nơi đó lại có một cây thần không thể đốn hạ, ai dám đốn sẽ gặp tai họa. Người trước đó muốn tiêu diệt Kang Dae-sung cũng chính là người bị ác quỷ điều khiển, nhưng vào lúc này ác quỷ bên trong cây thần đã biến mất. Ác quỷ đang rời đi, cho biết mình đã bảo vệ nơi đây hàng ngàn năm, tiếp theo đây phải đám người ngu ngốc bọn họ làm thế nào? Sumi không hiểu được những lời này, vừa rồi thật sự là ác quỷ sao? Sau khi ác quỷ rời đi, công nhân đã đốn cây rồi đào lên được một quan tài, nhưng lại không thể mở ra, trông cực kỳ quái lạ. Buza đến bệnh viện thăm Ngưu Ma Vương, người chăm sóc mẹ cô đã nhận ra. Buza theo bà đến phòng bệnh mẹ từng nằm, thấy giấy thông báo tìm người mất tích chính là mình. Cô vô cùng vui mừng, lập tức gọi cho mẹ, nhưng lúc này mẹ cô đã bị lũ người xấu xa kia bắt đi. Người đàn ông nghe máy cũng chính là kẻ đã phi tang xác cô trước đó. Quá thuận tiện, Buza đã tự mình dâng đến tận cửa. Người đàn ông bảo Buza lên sân thượng bệnh viện, sau đó đẩy cô xuống, toàn thân Buza cà chua be bét. Vừa hay Son Oh Gong cũng ra khỏi bệnh viện nhìn thấy, anh ôm chặt Sumi, không để Sumi nhìn thấy cảnh tượng đáng sợ này. Son Oh Gong thấy Sumi lần nữa bị thương thê thảm, anh không kể kìm được cơn tức giận, bay lên sân thượng, chuẩn bị bem hai tên không bằng cầm thú. Vào thời điểm mấu chốt, Sumi đã chạy tới ngăn cản Son Oh Gong, nhưng Son Oh Gong vẫn bước tới, không nghe theo lệnh của Sumi. Đột nhiên tim anh đau dữ dội, phun ra một ngụm tương cà, chừng như đã bị thương rất nặng. Cả Sumi lẫn Son Oh Gong đều kinh ngạc, lẽ nào lời tiên tri đó là sự thật? Son Oh Gong thật sự sẽ đăng xuất trong tay Đường Tăng? Sumi rưng rưng nước mắt muốn tiến lên hỏi han, thì Oh Gong đã biến mất. Hai gã khốn hoảng sợ vội vàng chạy xuống tầng, phát hiện không thấy Buza đâu, bọn họ càng kinh hoàng hơn, không hiểu thi thể của Buza đã biến đi đâu. Tuy nhiên Ngưu Ma Vương nghe nói Son Oh Gong bị thương, lại không hề bất ngờ, ông sớm đã biết trên đời này chỉ có Sumi có thể khiến Son Oh Gong bị thương. Son Oh Gong đưa Buza về nơi ở của mình, giúp cô chữa trị tứ chi bị thương. Buza hiếu kỳ nhìn quanh Thủy Liêm Động, rồi hỏi về Sumi. Son Oh Gong thở dài, hẳn là Sumi cũng rất sợ hãi, tự mình nghe từ miệng lũ khốn đó tên thật của mình là Dung Sera. Buza không hề đổ lỗi cho ai về sự ra đi của mình, còn vui mừng muốn đem tên thật của mình đi nói với Chư Bát Giới. Thấy Buza vui vẻ lạc quan như vậy, Son Oh Gong cầm lòng không đặng. Buza muốn sau này mình sẽ được thiêu hủy ở Thủy Liêm Động. Son Oh Gong đồng ý với yêu cầu của cô. Bên kia, Chư Bát Giới rất lo lắng cho an toàn của Buza. Mọi người chỉ có thể an ủi cậu, thây ma sẽ không dễ hẹo thế đâu, trừ phi dùng lửa ở nhiệt độ cao thiêu rụi. Chư Bát Giới bồn chồn đi xuống hầm để xe, giọng nói và nụ cười của Buza hiện lên trong tâm trí cậu. Vừa khởi động xe, Chư Bát Giới đột nhiên phát hiện Buza đang đứng trước đầu xe, cậu lập tức xuống xe chạy tới ôm lấy Buza. Vào lúc này, hai gã xấu báo cáo tình hình với Kang Dae-sung. Bọn chúng nói Buza đã hẹo lần nữa, nhưng thi thể lại biến mất một cách kỳ lạ. Buza không khỏi vui mừng nói với Chư Bát Giới, tên thật của mình là Dung Sera. Niềm vui chẳng kéo dài lâu, Buza đã nhận được một cuộc gọi bí ẩn. Kang Dae-sung gọi điện đến muốn hẹn gặp Buza. Buza đồng ý mà chẳng hề nghi ngại. Sau khi gặp mặt, cô muốn biết mẹ mình đang ở đâu. Kang Dae-sung rất xảo quyệt, hắn chỉ vào trong thùng container, nói rằng mẹ của cô đang ở bên trong. Buza chậm chậm bước qua, phát hiện bên trong có một cái quan tài, rồi cửa bị đóng lại. Hóa ra Kang Dae-sung muốn ném cả quan tài lẫn Buza xuống biển. Buza đập mạnh lên cửa, nhưng cánh cửa không hề suy chuyển. Cô cảm nhận được lời mời gọi từ chiếc quan tài. Thoáng chốc, Buza đã biến thành một người phụ nữ mặc áo choàng đen, sau đó bem hai kẻ khốn nạn kia một cách dã man. Kang Dae-sung đã sớm rời đi nên mới thoát được. Thực ra, yêu quái chiếm đoạt thể xác Buza chính là nữ quái Asnu bị phong ấn trong cổ thụ ngàn năm tuổi. Asnu từng là nữ thần giúp đỡ cho quốc vương, nhưng lại phong ấn ngàn năm. Cô có thể điều khiển tâm trí con người, không thể xem nhẹ được. Asnu còn có khả năng thức tỉnh rồng, là vị vua của sự sáng tạo, nếu như sơ suất sẽ khiến thiên hạ đại loạn. Ngưu Ma Vương và những người khác đã nhận thấy sự thức tỉnh của Asnu, nhưng bọn họ không biết Asnu đã chiếm thân xác của Buza. Cô đang bắt đầu nghĩ cách để uống huyết tương của Sumi, dù chỉ là một giọt thôi cũng có thể khiến sức mạnh của cô gia tăng. Cô sử dụng cơ thể của Buza để quay về nhà Ngưu Ma Vương, chẳng mấy chốc đã bị Ngưu Ma Vương và
và Son Oh-gong phát hiện ra, nhưng dù gì cô cũng là nữ thần mạnh mẽ, không giống với những ác quỷ khác rất khó đối phó. Sau đó, cô đã gửi một bó hoa nặc danh, những phiến hoa nháy mắt biến thành lưỡi dao vì để lấy tiết của Sumi. Cũng may Son Oh-gong đã đến kịp lúc vứt hết đống hoa ra ngoài, nhưng Anos vẫn chưa bỏ cuộc. Cô hết lần này đến lần khác tiếp cận Sumi, muốn chiếm đoạt thân thể cô để trở thành chủ nhân mới của Son Oh-gong. Cũng may Son Oh-gong đã kịp thời xuất hiện, ngăn cản hành động của Asnu, rồi đưa cô ta về Thủy Liêm Động. Thân phận đã bại lộ, Asnu cũng không giấu giếm nữa, thẳng thắn thừa nhận muốn chiếm xác của Đường Tăng, rồi chiếm hữu Son Oh-gong cho riêng mình. Nói rồi cô thổi phiến hoa, Son Oh-gong lập tức trúng kế, nhất thời mất hết lý trí bị cô ta điều khiển. Cô chuẩn bị biến Son Oh-gong thành của riêng mình. Hóa ra trong quá khứ Asnu từng bị phản bội, cô có sức mạnh triệu hồi rồng, nhưng quốc vương lại không giữ lời hứa với cô, lại còn giam giữ cô. Vậy nên bây giờ cô chỉ muốn tìm một đối tác đáng tin cậy. Sau đó Asnu tháo vòng kim cô trên tay Son Oh-gong ra. Cô rất phấn khích, nào biết Son Oh-gong trước mặt chỉ là thất không biến thành, còn Son Oh-gong thật đã rời đi từ lâu. Ngưu Ma Vương cũng nói thật với Sumi, bây giờ Buza rất nguy hiểm, cô đã bị nữ yêu quái chiếm xác. Sumi cực kỳ kinh ngạc cũng rất lo lắng. Cũng may Son Oh-gong đã bình an trở về. Anh cũng nói với mọi người, Asnu muốn được hoàn thành hôn lễ còn dở dang, chỉ có như vậy nỗi hận của Asnu mới được hóa giải. Nhưng vấn đề ở đây là bây giờ đối tượng của Asnu là Son Oh-gong thì phải làm sao? Dù thế nào Son Oh-gong vẫn quyết tâm, dẫu cho có hẹo trong tay Sumi, anh cũng nhất định bảo vệ cô chu toàn. Asnu là một nhân vật nguy hiểm, không thể để cô ta đi lang thang khắp nhân giới được. Sumi sau một hồi nghĩ ngợi đã quyết định để Son Oh-gong và Asnu chính thức tiến hành hôn lễ. Nào ngờ Son Oh-gong lại cầu hôn Sumi, thề rằng cả đời này sẽ không bao giờ hối hận. Điều này khiến Sumi rất cảm động. Kang Dae-sung là kẻ tiêu diệt Buza, phát hiện cả quan tài lẫn Buza đều biến mất, hắn cũng tiến hành điều tra để xem bên trong quan tài ẩn chứa điều gì. Hắn cũng không hề sợ hãi, thay vào đó còn thấy rất thú vị. Đồng thời Asnu gặp được hai tên lăng nhăng trên đường, cô nhân cơ hội này ăn thịt cả hai, nhưng huyết tương không đủ để Asnu hoàn toàn khôi phục sức mạnh. Cô chợt nghĩ đến, thế là muốn ra tay với Ngưu Ma Vương trước, rồi chiếm xác Đường Tăng. Hận tình từ xưa đến nay mối hận vô bờ bến. Ngưu Ma Vương lúc này đang ngắm bức tranh công chúa Thiết Phiến, không khỏi bật khóc, bởi vì ở kiếp này, số phận của công chúa Thiết Phiến cũng rất lận đận, vì ngày mưa không thể đi đón con mà đứa bé bị một nữ sinh sát hại. Ngưu Ma Vương không chịu nổi khi nhìn cô cứ mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn này, ông muốn giúp công chúa Thiết Phiến sớm ngày thoát khỏi nó. Có điều, đây là tất cả những gì mà công chúa Thiết Phiến phải chịu. Nhiều năm về trước cô chính là một vị tiên nữ có tên Cha Ưn, vì để cứu con mình, cô đã nhẫn tâm lấy linh hồn của những đứa trẻ người thường. Vì vậy đã bị trục xuất khỏi thiên giới, vĩnh viễn chịu nỗi đau chia cắt xương thịt, đời đời không thể có được một cái kết có hậu. Ngưu Ma Vương rất muốn giải thoát cho công chúa Thiết Phiến, nhưng một khi ông can dự vào thì người ông yêu sẽ càng khổ sở hơn nữa. Asnu rất hứng thú với chuyện này, thế là muốn giao dịch với Ngưu Ma Vương, cô ta sẽ thay ông giúp đỡ công chúa Thiết Phiến. Asnu đến gặp Jenner Đông, cô chính là ân nhân của General Dong, em gái của Jenner Đông. Tiên nữ Ha từng là người xinh đẹp nhất trên thiên giới, nhưng sau đó vì xảy ra chuyện ngoài ý muốn mà linh hồn tiêu tán, cuối cùng chỉ còn sót lại một mảnh hồn cuối của tiên nữ Ha do Asnu nắm giữ, đã đưa vào thân thể Jenner Đông. Từ đó trở đi tiên nữ Ha chỉ có thể sống nhờ vào cơ thể của anh trai. Cùng vì vậy mà Jenner Đông đã nợ Asnu một ân tình, vậy nên Asnu muốn Jenner Đông giúp cô tìm lại chiếc lư hương cô đã sử dụng hàng ngàn năm trước. Jenner Đông đã giúp cô tìm lại lư hương, nhưng anh không bao giờ ngờ rằng Asnu định nhỏ huyết tương của Đường Tăng vào lư hương. Tại hiện trường nơi hai người trộm lư hương trong bảo tàng đều bị camera ghi lại. Sau đó, đoạn video này lọt vào tay Kang Dae-sung, hắn nhìn thấy gương của Buza bên trong thì rất kinh ngạc. Chư Bát Giới đã giúp tìm mẹ Buza, dù Buza đã bị Asnu chiếm xác, nhưng khi nhìn thấy Chư Bát Giới, trái tim vẫn đập rộn ràng. Buza lập tức vùng lên chiếm lĩnh tâm trí. Ngưu Ma Vương chuẩn bị thay công chúa Thiết Phiến gánh chịu 99 kiếp luân hồi tiếp theo. Lần này cần có Asnu giúp đỡ, vì thế Asnu dĩ nhiên đã mang lư hương tới, dụ dỗ Ngưu Ma Vương nhỏ tiết của Đường Tăng vào lư hương. Chỉ cần lừa được Ngưu Ma Vương, huyết của Asnu sẽ hòa làm một với huyết của Sumi. Khi ấy Asnu có thể chiếm lấy cơ thể của Đường Tăng, sau đó kết hôn với Son Oh-gong. Son Oh-gong nhận được tin tức lập tức lao đến hiện trường, ngăn Asnu nhỏ tiết của mình vào, rồi kéo cô ta ra ngoài. Son Oh-gong đã kiểm tra, pháp lực của Đường Tăng cao cường hơn Asnu, cũng có thể làm được chuyện đó, giúp người mà Ngưu Ma Vương yêu thương thoát khỏi bể khổ luân hồi. Cứ thế bắt đầu, Ngưu Ma Vương cảm thấy tim mình đau đớn dữ dội, chất độc khiến mắt ông mù loa, ông cực kỳ tuyệt vọng, cả thế giới chìm vào bóng đêm. Hiện giờ chỉ cần để em gái của Jenner Đông, tiên nữ Ha ra ngoài nữa là có thể chữa khỏi mắt của Ngưu Ma Vương. Asnu nhân cơ hội này ra lệnh cho Jenner Đông lấy trộm lư hương cho mình. Bên trong lư hương có huyết tương của Đường Tăng, chỉ cần nhỏ tương cả của cô ta vào nữa là có thể chiếm lấy thân xác Đường Tăng. Jenner Đông rơi vào thế khó. Trong khi đó trợ lý Di Dông bất chấp ngàn dặm xa xôi, vượt qua sự khắc nghiệt của dãy Himalaya, hái thảo dược hồi phục tinh khí mang về. Mặc dù quái vật nhìn có thể ác độc nhưng lại rất nghĩa khí, một khi đã theo mình thì sẽ tuyệt đối trung thành. Lúc này tiên nữ Ha đã tới. Son Oh-gong khen tiên nữ Ha quá xinh đẹp, khiến cho Jin Sumi nổi cơn ghen. Thế là anh vội vã đuổi theo, rồi ôm chặt lấy Sumi.
trìu mến nói từng câu từng chữ. Tề Thiên Đại Thánh Son Ogong này mãi mãi chỉ yêu một mình Sumi mà thôi. Sau khi nói những lời này, Sumi nghe thấy tiếng chuông. Cô rất vui mừng, cứ ngỡ đó là tiếng chuông tượng trưng cho tình yêu, nhưng thực ra đó là tiếng chuông tượng trưng cho số phận. Tối nay, sau khi tiên nữ Ha ngủ quên, Jenner Đông lấy lại quyền điều khiển cơ thể, bắt đầu lên kế hoạch trộm lư hương. Sau khi thành công lấy được lư hương, Asnu đã tự nhỏ huyết tương của mình vào. Tiếp theo linh hồn của cô và Sumi có thể hoán đổi. Lúc này Sumi đang ngủ ngon lành. Trong mơ màng cô bỗng có một giấc mơ. Cô mơ thấy mình trải qua những chuyện của Asnu. Hàng ngàn năm trước, Asnu là một thánh nữ mạnh mẽ. Khi hôn lễ của cô và quốc vương sắp được tiến hành, vì nghĩ cho lợi ích của quốc vương, cô còn chuẩn bị trong hôn lễ triệu hồi rồng. Sau khi tỉnh lại từ giấc mộng, Sumi choáng váng đầu óc. Cô không hề biết linh hồn của mình và Asnu đang từng chút một đổi cho nhau. Nếu như lư hương tiếp tục cháy, Asnu sẽ có thể hoàn toàn chiếm thấy thân xác của Sumi. Asnu chủ động đến nhà Ngưu Ma Vương, làm ra vẻ mình là một người rất chính nghĩa, cầu xin Ngưu Ma Vương và Son Ogong tiêu hủy bản thân. Thực ra Asnu là người cực kỳ khôn ngoan. Đợi khi linh hồn của cô ta đã hoàn toàn chiếm được cơ thể Sumi, khi ấy sẽ thiêu đốt cơ thể của Buza, như vậy là vẹn cả đôi đường. Và cơ thể của Sumi cũng bắt đầu nhận thấy gì đó. Cô phát hiện mình có thể đoán được tương lai, dự đoán được thảm họa và tai nạn, nhưng Son Ogong cho rằng năng lực đột nhiên xuất hiện này không hề tốt đẹp gì, hẳn là yêu quái đang tác quái. Sumi không để tâm lắm, dù sao nó cũng có ích. Tối đến, tiên nữ Ha giúp Ngưu Ma Vương chữa trị. Cô phát hiện trên hộp đựng lư hương có vết xước, thế là cô mở ra, phát hiện lư hương đã bị anh mình lấy mất. Cô cực kỳ kinh hãi, không ngờ anh trai mình lại tiếp tay cho cái ác. Tuy nhiên, Son Ogong và những người khác lại không hề cảm nhận được. Son Ogong đang rất trông đợi đến hôn lễ với Sumi. Chư Bát Giới lại tình cờ nhìn thấy Asnu nói chuyện với Jenner Đông, còn ngửi thấy mùi hương của lư hương. Nhưng Asnu lại rất xảo quyệt, cô ta dùng vẻ ngoài của Buza lừa gạt Chư Bát Giới. Sau đó Asnu đến trường của Kang Dae Sung. Kang Dae Sung nhìn thấy gương mặt của Buza thì nhất thời kinh hãi, nhưng hắn vẫn tỏ vẻ bình tĩnh tiếp tục đứng lớp. Mặt khác, Sumi lại tiếp tục nằm mơ. Trong mơ cô mặc hỷ phục màu đỏ chuẩn bị thành hôn, nhưng lại nhìn thấy một chiếc quan tài. Nữ hầu bên cạnh lạnh lùng nói với cô đó sẽ là nơi cô bước vào. Sumi giật mình tỉnh lại. Thực ra ký ức của Asnu đã dần dà xâm chiếm não bộ của cô. Cuối cùng, vừa hay trợ lý của Ngưu Ma Vương phát hiện ra lư hương đã biến mất. Mọi người đều kinh ngạc, có thể là Jenner Đông đã lấy nó đi. Và lúc này Asnu bắt đầu tiến hành kế hoạch. Cô ta đưa linh hồn của Sumi đi và nói với Sumi, tiếng chuông tình yêu thực chất là tiếng chuông của tử thần. Một trong hai người phải có một người đăng xuất. Mặc dù Sumi không muốn nằm trong quan tài, nhưng cũng không muốn thấy Son Ogong vì mình mà hẹo. Thế là cô quyết định bước vào trong quan tài, chấp nhận số phận ngủ sâu ngàn năm, không gọi tên Son Ogong. Asnu cũng rất may mắn, cô ta tỉnh lại trong cơ thể của Sumi, thành công đoạt xác. Asnu từ từ ngồi dậy cực kỳ hài lòng. Thế là cô ta có thể sống với thân phận mới và danh chính ngôn thuận kết hôn với Son Ogong. Kỳ thực sao Son Ogong có thể không biết, hiện giờ Asnu đã chiếm thân thể của Sumi, nhưng để ngăn Asnu bỏ trốn, Son Ogong chỉ có thể giả vờ như không biết gì. Asnu muốn gạo nấu thành cơm, Son Ogong liền tìm cớ trốn tránh. Anh vừa thấy thấp thỏm vừa bất lực. Lúc này, lư hương của Asnu tỏa ra ánh sáng xanh kỳ lạ. Jenner Đông nhìn lư hương, nhớ tới lời Asnu từng nói, đợi khi xuất hiện ánh sáng xanh thì lập tức đập vỡ lư hương. Khi ấy linh hồn Sumi sẽ không thể quay lại cơ thể được nữa. Jenner Đông do dự, không biết phải lựa chọn thế nào. Nhóm người Ngưu Ma Vương cũng đang ráo riết truy tìm Jenner Đông, phải mau chóng lấy lại lư hương. Asnu không cam lòng, cô không ngừng ở nhà Ngưu Ma Vương bàn bạc về chuyện hôn lễ. Tối nay còn muốn ngủ cùng với Son Ogong. Sa Tăng, Ngưu Ma Vương, Chư Bát Giới lẫn mọi người đều biết rất rõ, Sumi trước mặt là Asnu hóa thành. Bọn họ cùng nhau hợp lực làm phiền Asnu, không để cô và Son Ogong có cơ hội ở riêng. Có điều Asnu là nữ thần có sức mạnh ngàn năm, chút mánh khóe của đám người Son Ogong sao có thể qua được mắt cô ta. Asnu không hề sợ hãi, cô lạnh lùng nhìn Son Ogong, đập vỡ ly rượu, rồi đưa lên ngang má, nở nụ cười nham hiểm. Nếu như Son Ogong không chịu khuất phục, thì cô sẽ làm tổn thương cơ thể Sumi, cùng lắm là hẹo cùng với cô ta. Son Ogong không dám hành động khinh suất, chỉ có thể nghe theo Asnu. Asnu thành công có được cuộc đời của Sumi. Phong cách ăn mặc của cô ta và Sumi rất khác nhau. Cô ta thích những bộ trang phục lộng lẫy màu sắc, đặc biệt đến trung tâm mua sắm lựa chọn. Asnu chọn những bộ quần áo bắt mắt và đắt tiền, thậm chí còn yêu cầu nhân viên vứt quần áo cũ của mình đi, sau đó hóa phép điều khiển tâm trí của nhân viên bán hàng, không cần trả tiền mà rời đi. Nhưng Son Ogong đã nhìn thấu kế hoạch của cô ta, thế là hóa giải phép thuật của Asnu. Bấy giờ cô ta chỉ có thể mặc lại quần áo cũ của mình, nhục nhã rời khỏi đó. Asnu biết chắc Son Ogong đã giở trò, thế là hùng hổ đi hỏi tội anh. Son Ogong nhìn cô đầy khinh thường, không xem Asnu ra gì. Có điều Asnu lại cực kỳ tự tin, cô ta tự tin mình có thể chiếm được trái tim của Son Ogong, khiến anh tự nguyện kết hôn với mình. Dĩ nhiên Son Ogong sẽ không để Asnu toại nguyện, kế hoạch này không thành anh lại bày ra kế khác, chỉ cần gọi chú 7 và chú 8 của Sumi đến đây.
hết lần này đến lần khác đòi tiền. Cả Jonathan đã rời Hàn Quốc cũng quay về chúc mừng bọn họ. Asnu nhìn một đống người thân tề tựu, công việc lại gặp khó khăn khiến cô ta phân tâm, cảm thấy cực kỳ choáng váng. Cô ta không ngờ cuộc sống của người phàm lại vất vả như vậy. Mặt khác Son Oh Gong nóng lòng tìm Jenner Đông, không còn cách nào khác, anh chỉ có thể làm phép để đưa tiên nữ Ha ra ngoài. Thực ra, tiên nữ Ha bên trong cơ thể anh trai cũng nóng lòng muốn thử, cô không muốn nhìn anh trai lạc lối, cô mong anh có thể quay về đúng đường. Vì thế tiên nữ Ha dứt khoát rời khỏi cơ thể Jenner Đông, cô sẵn sàng dùng tính mạng của mình để thức tỉnh anh trai. Jenner Đông nhìn tiên nữ Ha lòng đau như cắt, anh cũng chỉ có thể nhìn em gái rời đi. Tiên nữ Ha rời khỏi đó, giao ước giữa Jenner Đông và Asnu cũng biến mất. Son Oh Gong lấy được lư hương, tiên nữ Ha cũng tặng lại mắt của mình cho Ngưu Ma Vương. Jenner Đông nói với Son Oh Gong, chỉ cần phá tan giấc mơ của Sumi và Asnu là có thể để họ quay về nơi mình thuộc về. Vì vậy Son Oh Gong uống nước có thuốc mê, cưỡng ép hôn Asnu để cô ta rơi vào giấc ngủ. Ngưu Ma Vương phụ trách giải quyết Asnu, còn Son Oh Gong tìm Sumi. Cuối cùng dưới sự hợp tác của mọi người, đã cứu được Sumi. Ngưu Ma Vương xuất hiện thấy Asnu sắp bước vào quan tài, cô ta lo sợ nói ra tin tức động trời, rằng con của công chúa Thiết Phiến vẫn chưa hẹo. Ngưu Ma Vương kinh ngạc. Asnu giải thích Son Oh Gong do đã tiêu hao quá nhiều năng lượng nên bắt đầu rơi vào giấc ngủ sâu. Khi ấy anh rơi vào một giấc mơ có một người phụ nữ mặc áo trắng ôm một đứa bé. Cô cho biết đứa bé này chính là hóa thân của Đường Tăng và mong rằng Son Oh Gong sẽ bảo vệ đứa bé thật tốt, tuyệt đối không được bỏ rơi nó. Son Oh Gong ngơ ngác chẳng biết cô có ý gì. Khi tỉnh lại từ giấc mộng, anh thấy Sumi đang muốn tháo vòng kim cô ra, thế là quay sang đè cô xuống ngăn cho cô không cởi ra. Hai người lại tranh cãi, khiến cho chai thủy tinh gần đó vỡ tan tành. Sumi bất ngờ phát hiện, bây giờ mình có năng lực có thể phá vỡ kính, có vẻ pháp lực của Asnu vẫn còn ở trong cơ thể cô. Trong khi Son Oh Gong đang mơ, bên ngoài thủy liêm động thực sự có một con hạc. Son Oh Gong tự lẩm bẩm, lẽ nào người phụ nữ mặc áo trắng đó chính là con hạc này? Thú vị hơn là con hạc kia còn mang tới một đứa bé, đặt nó ở trong thủy liêm động. Son Oh Gong hết cách chỉ có thể đưa đứa bé cho Ngưu Ma Vương chăm sóc. Nhìn địa chỉ được ghi trên chăn của đứa bé, Son Oh Gong ôm nó vào lòng, cùng với Sumi đến đó thăm hỏi. Người phụ nữ mỉm cười chính xác là con hạc trong giấc mơ. Cô trìu mến nhìn Sumi, trên mặt là vẻ yêu thương vô bờ bến. Hóa ra, đứa trẻ mà hạc trắng ôm trong mơ chính là Sumi được sinh ra 20 năm trước. Từ khi sinh số mệnh của cô đã được quyết định sẽ mãi mãi là Đường Tăng. Hạc trắng nói với hai người, sau khi Sumi được sinh ra, những căn bệnh khó chữa đều đột nhiên biến mất, tức là nói Sumi sinh ra để cứu lấy người khác. Sumi nghe thấy những lời này thì cực kỳ cảm động. Cô luôn cho rằng mình rất xui xẻo, không ngờ rằng bản thân cũng có thể cứu người. Đây thực sự là một chuyện cực kỳ hạnh phúc. Có điều, Son Oh Gong vẫn còn hoài nghi về thân phận của hạc trắng, nên anh đã bí mật quay lại hỏi về thân phận thực sự của hạc trắng. Hạc trắng nhìn thẳng vào mắt anh, hóa ra trước khi thế giới hỗn loạn, thiên giới không chỉ để Đường Tăng hạ phàm, trước đó hạc trắng chính là người đi theo bảo vệ Đường Tăng. Hạc trắng nói với Son Oh Gong, không bao lâu nữa sẽ có một ác ma xuất hiện bên trong cơ thể Sumi. Khi ấy Son Oh Gong vì bảo vệ thế giới sẽ tự tay cầm kiếm đâm vào người Sumi để cô đăng xuất cùng với ác ma. Đó chính là số mệnh của Đường Tăng. Hạc trắng cầu xin Son Oh Gong đợi ngày đó đến, hy vọng Son Oh Gong sẽ bem cô, bởi vì trước đây hạc trắng cũng rất quý mến Đường Tăng. Cô không muốn đơn độc trên thế giới này. Asnu tìm đến nhà Kang Dae Sung. Kang Dae Sung rất hứng thú với cô ta, muốn kiểm tra năng lực của cô. Asnu đã trực tiếp đăng xuất một người trong nhà Kang Dae Sung để chứng minh sự bí ẩn của mình. Kang Dae Sung nở nụ cười nham hiểm, hắn muốn dùng sức mạnh của Asnu giúp mình trở nên nổi tiếng, gia nhập vào chính trị. Hiện giờ Asnu đã có đủ tự tin, thế là cô đến tìm Son Oh Gong, nói rằng mình sẽ không bao giờ từ bỏ. Son Oh Gong tỏ vẻ khinh thường, vốn dĩ không hề để Asnu vào mắt, nhưng mà Asnu này thật sự rất nguy hiểm. Cô ta đã nói cho Ngưu Ma Vương biết một bí mật, đứa con của ông và công chúa Thiết Phiến vẫn chưa đăng xuất, chẳng qua đã bị thiên đường lợi dụng mà thôi. Trong lòng Ngưu Ma Vương bùng lên một ngọn lửa giận, để tìm ra sự thật ông chỉ có thể bảo vệ Asnu. Không lâu sau Kang Dae Sung đã thành công bước vào giới chính trị, dưới sự giúp sức của Asnu, hắn trở thành một nhân vật tầm cỡ. Tuy nhiên, hắn muốn lợi dụng tình thế này cứ thế trở thành vua. Asnu nói với hắn nếu có được sức mạnh của Sumi thì có thể trở thành vua. Vì vậy Asnu đã lên kế hoạch để Kang Dae Sung và Sumi đi lướt qua nhau. Khi hai người lướt qua nhau, bầu trời đổi màu mây gió vẩn vũ nhật nguyệt vô quang, trước mắt cô hiện ra cảnh tượng ngày tận thế. Cô hoảng sợ, quay đầu nhìn Kang Dae Sung, hắn chính là kẻ sẽ trở thành ác quỷ tiêu diệt thế giới. Lúc này, chủ cửa hàng tạp hóa mang một thanh kiếm thần từ thiên giới về, đó là thanh kiếm Son Oh Gong dùng để hóa vàng Sumi. Son Oh Gong dùng tốc độ nhanh nhất lấy được thanh kiếm thần, anh cũng giữ đúng lời hứa để hạc trắng tự tử bằng kiếm thần. Sau đó, Son Oh Gong cắm kiếm thần vào khe đá, thi triển phép thuật để nó bị mặt đất che lấp. Anh mong rằng kiếm thần sẽ biến mất khỏi thế giới này. Sumi lập tức nhận thấy thế giới bị hủy diệt, cô cảm nhận sẽ có một ác ma mạnh mẽ xuất hiện nên đã nói với Ngưu Ma Vương,
Ngưu Ma Vương không hề nóng vội, ông đã sớm biết trước chuyện này. Bầu trời xuất hiện dị tượng chứng tỏ Sumi sắp sửa hoàn thành sứ mệnh của mình, cứu lấy thế giới. Trong khi hai người nói chuyện, Sumi mơ màng lần nữa nhìn thấy tương lai. Cô thấy Ngưu Ma Vương quỳ trên đất khóc lóc thảm thiết, dường như đang đau khổ vì sự ra đi của ai đó. Sumi rất ngạc nhiên, không biết những chuyện đó là gì. Sumi nhớ tới lần gặp gỡ với Kang Dae-sung, khi ấy toàn thân lạnh buốt. Cô có linh cảm rất xấu về chuyện này. Thực sự mọi chuyện đã được thiên giới sắp đặt. Sumi sẽ là vật hiến tế gánh chịu mọi ác quỷ. Đến lúc đó, phòng kim cô của Son Oh-gong sẽ được hóa giải. Chỉ cần anh tiễn Sumi thì mọi thứ sẽ trở lại bình thường. Bên kia Asnu và Kang Dae-sung đang âm mưu. Hai người họ tìm một thi thể chàng trai không ai nhận, đặt thi thể vào trong quan tài, sau đó phủ đất lên rồi tưới huyết trâu lên đó. Rất nhanh, ngón tay của thi thể bắt đầu cử động. Asnu đắc ý nở nụ cười. Cô chuẩn bị hồi sinh chàng trai này, sau đó để cậu ta giả làm con trai Ngưu Ma Vương để ngăn ngày tận thế, ngăn không cho ác ma tác oai tác quái. Son Oh-gong quyết định tiến vào thế giới loài người. Sa Tăng ở trong công ty đã cho Son Oh-gong một danh phận chính thức để anh trở thành chủ thật sự của tập đoàn Emsan. Chuyện này không hề nhỏ đã khiến giới kinh doanh dậy sóng. Mọi người đều không ngờ tập đoàn Emsan danh tiếng lẫy lừng, ai ai cũng là người tài giỏi. Vì để tạo ảnh hưởng lớn hơn nữa, Son Oh-gong đã mua tòa nhà cao nhất có giá thị trường cao ngất ngưởng. Anh vung tay rất hào phóng, trở thành người hô mưa gọi gió trong giới kinh doanh. Đương nhiên tiếng tăm của Son Oh-gong cũng thu hút sự chú ý của Kang Dae-sung. Hắn cũng chuẩn bị gặp mặt vị anh tài xuất chúng này. Asnu đến bệnh viện ở bên cạnh mẹ của Buza. Chư bát giới cũng thấy yên lòng phần nào, nhưng cậu biết rất rõ Buza sẽ không bao giờ trở lại nữa. Asnu cực kỳ biết cách lấy lòng người khác. Cô ta đáng thương cầu xin chư bát giới hãy đặt một viên tinh khí bên cạnh Ngưu Ma Vương vì cô cần có tinh khí của ông. Ban đầu chư bát giới không đồng ý, nhưng Asnu đã hứa sẽ đưa Buza trở lại, nên chư bát giới đã thỏa hiệp. Từ khi chư bát giới đặt một viên tinh khí bên cạnh Ngưu Ma Vương, ông liên tục gặp ác mộng mơ thấy mình bem người. Thực chất tinh khí của Ngưu Ma Vương đã bị Asnu lấy đưa vào thi thể của chàng trai để cậu ta sống lại và trở thành một cỗ máy tiêu diệt. Thiên đường cũng mau chóng nhận ra nhân giới xuất hiện một ác ma hút linh hồn con người. Chính Ngưu Ma Vương cũng không biết đó là do tinh khí của ông gây ra. Son Oh-gong mua kẹo bông gòn đến gặp Sumi. Anh thẳng thắn phô trương sự giàu có của bản thân là vì để thu hút người sẽ trở thành ác quỷ. Chẳng mấy chốc Sumi lại nhìn thấy tương lai. Cô thấy Kang Dae-sung và Asnu ở một vùng đất hoang nào đó, dường như sắp tiến hành một nghi lễ bí ẩn. Sumi nhận ra Kang Dae-sung không phải người tốt, đồng thời cô cũng nghe nói về chuyện ác quỷ hút linh hồn người. Để dụ ác ma lộ diện, Sumi bất chấp nguy hiểm tự cắt vào tay mình. Mùi thu hút thi thể chàng trai. Ngưu Ma Vương đã sớm phục kích ở một bên sẵn sàng bắt quỷ, nhưng lại nhận ra trên người cậu ta có khí tức của mình. Ngưu Ma Vương kinh hoàng, lẽ nào chàng trai trước mặt chính là con ông? Ông lưỡng lự không ra tay. Vào thời điểm quan trọng, Son Oh-gong kịp thời xuất hiện, khiến chàng trai nọ tiêu biến, rồi hét lớn với Ngưu Ma Vương, bình tĩnh lại chút đi, đây là cái bẫy của Asnu. Ngưu Ma Vương bị ám ảnh với việc tìm con trai, nên đã trút hết giận dữ lên người Suberi, suýt chút nữa đã khiến Suberi bị thương. Cũng may trợ lý Ji Dong đã kịp thời chạy đến, đỡ được một đòn, nhưng cũng vì thế mà đăng xuất dưới tay Ngưu Ma Vương. Hệt như những gì Sumi đã nhìn thấy, Ngưu Ma Vương quỳ trên đất khóc lóc thảm thiết. Suberi sợ Ngưu Ma Vương sẽ mất khống chế, thế là nói với ông, con trai của ông vẫn còn sống. Tuy nhiên, đây chỉ là vở kịch của Ngưu Ma Vương và trợ lý, mục đích là dụ Suberi nói ra chân tướng. Địa vị của Kang Dae-sung ngày càng cao, thực chất hắn cũng có một bí mật động trời. Gia đình Kang Dae-sung có truyền thống thân Nhật, nếu chuyện này lộ ra ngoài thì sự nghiệp của hắn coi như tiêu tùng. Vì vậy, Kang Dae-sung dưới sự giúp đỡ của Asnu đã tiêu diệt hết mọi trở ngại. Tuy nhiên, đến một ngày, hắn tình cờ gặp lại những người mà mình đã trừ khử, hắn hoảng sợ tột độ. Son Oh-gong đến gặp Kang Dae-sung, anh trực tiếp bày tỏ mình sẽ giúp Kang Dae-sung trở thành vua. Kang Dae-sung rất kinh ngạc, thực chất Son Oh-gong đã biết Asnu chuẩn bị triệu hồi Hắc Long, cũng chính là ác quỷ sẽ đến thế giới này. Nếu như Hắc Long nhận kẻ xấu làm chủ nhân đến nhân giới, thì ngày tận thế mà Sumi nhìn thấy sẽ thành hiện thực, và Kang Dae-sung là một tên xấu xa độc ác. Son Oh-gong đã có kế hoạch, khi Hắc Long nhập vào cơ thể Kang Dae-sung, anh sẽ tìm cơ hội tiêu diệt ác quỷ. Ngưu Ma Vương sợ hãi sức mạnh của rồng cực kỳ mạnh mẽ, nếu như đối đầu trực diện thì chỉ có tan xương nát thịt. Thực vậy nhiều năm về trước Ngưu Ma Vương đã từng đấu với Hắc Long, nhưng đã bị nó đánh bại, vì vậy đã trở thành bóng ma tâm lý. Tối đó Sumi gọi Son Oh-gong đến, đưa ra những yêu cầu hết sức vô lý, nào là bảo anh đặt viên pha lên này lên bầu trời đêm, nào là bảo Son Oh-gong chất lươn thành một ngọn núi. Nghe những lời cực kỳ trẻ con này, Son Oh-gong dở khóc dở cười. Sumi dần say rượu, cô sợ viễn cảnh ngày tận thế, sợ Son Oh-gong sẽ bị thương, vì thế cô mới lạc lõng giữa mâu thuẫn và đau khổ không thể nào thoát ra. Từ khi Ngưu Ma Vương biết Son Oh-gong sẽ đối đầu với Hắc Long, thì ông bắt đầu lo lắng cho an nguy của anh. Dù ông và Son Oh-gong là kẻ thù, hễ gặp mặt là cãi nhau dùm beng, nhưng nếu không có Son Oh-gong đồng hành và gây rối,
thì Ngưu Ma Vương lại thấy căn nhà này trống trải, không còn sức sống. Để hợp tác với Son ô Gông, Ngưu Ma Vương cũng mua một vòng kim cô, chỉ cần không nghe lệnh thì sẽ đau đầu như búa bổ. Ngưu Ma Vương để trợ lý Di Dông đeo cho mình, kết quả ông không nghe lời nên đầu đau đến mức lăn lộn, mau chóng tháo vòng kim cô xuống. Nhưng kỳ lạ là vòng kim cô không hề có tác dụng với trợ lý Di Dông, đã thế còn tự động rơi ra. Dù gì từ tận đáy lòng, cô cũng tuyệt đối trung thành với Ma Vương. Ngưu Ma Vương rất tức giận, cho rằng mình mua phải đồ giả. Sumi phát hiện các đối thủ chính trị của Kang Dae-sung lần lượt ra đi, cô biết nhất định là do Asnu và Kang Dae-sung giở trò, vì vậy muốn khuyên họ dừng tay lại. Nhưng Asnu không hề coi trọng Sumi. Sumi nắm lấy cánh tay cô ta, liền thấy được ký ức của Buza, không ngờ kẻ hỏa táng Buza chính là Kang Dae-sung. Sumi chính nghĩa cực kỳ tức giận, cô không thể để Kang Dae-sung tiếp tục làm chuyện ác nữa. Jenner Đông nói với mọi người, Asnu muốn triệu hồi Hắc Long thì phải cần có thứ gì đó, tựa như gióng lên hồi chuông của thế giới, thanh kiếm có thể thống trị thế giới, một nhóm người tôn sùng vị vua. Và vừa rồi, Kang Dae-sung đã tổ chức tiệc kỷ niệm 100 năm thành lập Quỹ Hàn Quốc. Tại buổi lễ, người dẫn chương trình giới thiệu hắn xuất hiện. Kang Dae-sung ngạo mạn như vậy, cứ nghĩ mình chắc chắn sẽ trở thành vua, nhưng đột nhiên truyền thông lại bùng nổ tin tức vạch trần sự thật gia đình Kang Dae-sung có truyền thống thân Nhật. Kang Dae-sung kinh hoàng, rất nhanh Sumi cũng thấy tin tức, cô mơ hồ cảm thấy chuyện này có liên quan đến Son ô Gông, thế là hỏi Ngưu Ma Vương mấy điều. Ngưu Ma Vương chỉ đáp qua loa vài câu, nhưng ngay khi Sumi nói với mọi người, kẻ hóa vàng Buza chính là Kang Dae-sung, ai nấy đều kinh ngạc. Sumi định tự mình đi bắt ác quỷ, Ngưu Ma Vương chỉ có thể để cô tham gia tiệc kỷ niệm của Kang Dae-sung. Sumi gặp Son ô Gông ở buổi tiệc, cô nói với anh sự thật rằng Kang Dae-sung đã bem Buza, đồng thời Asnu đã đến bệnh viện để thăm mẹ Buza, nhưng khi biết mẹ Buza đã không qua khỏi, Asnu chỉ xoay người rời đi. Vừa hay gặp được Chư Bát Giới, cô không kìm được rơi nước mắt. Chư Bát Giới ôm cô vào lòng vỗ về trên lưng cô. Chư Bát Giới muốn biết quá khứ của Asnu và hy vọng cô sẽ thay đổi cách sống, bảo vệ thật tốt cơ thể của Buza. Thực ra, Asnu vốn là một nữ thần có thể triệu hồi rồng, nhưng giờ cô đã thành ác quỷ nên mới bị thu hút bởi kẻ tàn ác như Kang Dae-sung, mất đi khả năng triệu hồi thánh vật, chỉ có thể triệu hồi Hắc Long. Mặt khác, Ngưu Ma Vương không tài nào hiểu được vì sao trợ lý Di Dông lại có thể dễ dàng tháo vòng kim cô ra. Ông nghĩ mãi, cuối cùng nghĩ ra là vì ngay từ đầu Di Dông không hề có tâm niệm sẽ chống lại vòng kim cô, vậy nên mới không bị ảnh hưởng. Cũng có nghĩa là điều tương tự cũng có thể áp dụng lên vòng kim cô của Son ô Gông. Thực ra Son ô Gông đã sớm đánh bại vòng kim cô, không hề xem tình yêu của mình với Sumi là một sự trói buộc, anh tự mình tháo vòng kim cô ra. Từ xa nhìn Sumi, đáy lòng ngập tràn yêu thương. Son ô Gông tràn đầy tự tin, bản thân đủ khả năng đánh bại vòng kim cô mạnh mẽ thì chắc sẽ có thể đánh bại Hắc Long. Dù ngày tận thế đang đến gần, nhưng tiếp yêu sẽ không bao giờ mất đi. Sumi và Son ô Gông quyết định vượt qua phòng tuyến cuối cùng. Hai người quấn quýt trải qua một đêm xuân đẹp đẽ. Sumi trìu mến nói một câu em yêu anh. Son ô Gông hôn tai cô, lắng nghe thật kỹ lời tỏ tình của người mình yêu. Bọn họ ước gì thời gian có thể ngừng trôi để giữ mãi khoảnh khắc đẹp đẽ này. Chư Bát Giới biết được chính Kang Dae-sung là kẻ đã hóa vàng Buza, thế là tức giận đi tìm hắn tính sổ. Ngưu Ma Vương sợ Chư Bát Giới sẽ chịu thiệt thòi, thế mau chóng đi ngăn cậu lại. Kang Dae-sung biết mình đã sai, thế là giả vờ nhận lỗi để lừa đối phương. Bây giờ Ngưu Ma Vương không có ý định gây chiến với Kang Dae-sung, thế là ông ngăn Chư Bát Giới lại rồi kéo cậu ra ngoài. Hai người tình cờ gặp Asnu ngoài cửa. Chư Bát Giới nhìn thấy gương mặt quen thuộc trước mắt đã không còn là Buza của ngày xưa, cậu vô cùng đau lòng. Kang Dae-sung rất hứng thú với Sumi nên đã đến công ty cô. Sumi thẳng thắn nói rằng mình đã có linh cảm về sức mạnh của hắn là kẻ sẽ tiêu diệt thế giới này. Kang Dae-sung lộ ra vẻ kiêu ngạo, lòng ngập tràn tham vọng. Sumi nhìn thấy vẻ điên cuồng của hắn, liền mời hắn rời khỏi đây. Đối với Sumi không biết điều, Kang Dae-sung rất tức giận, hắn tóm lấy vai cô, khoảnh khắc hai người chạm vào nhau, một cảnh tượng kinh hoàng hiện ra trước mắt Sumi, một con rồng đen mở đôi mắt đáng sợ dưới đáy hồ. Sumi hoảng sợ, lẽ nào không thể ngăn cản Hắc Long xuất thế? Kang Dae-sung cũng thông qua Sumi nhìn thấy cảnh tượng vừa rồi, hắn nóng lòng muốn thử triệu hồi Hắc Long càng sớm càng tốt, để có thể trở thành vua của thế giới. Thiên giới đã giao cho Ngưu Ma Vương một nhiệm vụ, chỉ cần ông tìm thấy thanh kiếm Son ô Gông đã cất giấu, hứa sẽ cho ông một vị trí thần tiên để ông được thăng chức. Ngưu Ma Vương không muốn phản bội bạn bè, nhưng ý muốn trở thành thần tiên mãnh liệt, thế là ông sẵn sàng hành động. Ngưu Ma Vương biết Son ô Gông chắc chắn sẽ giấu nó trong kết giới của Thủy Liêm Động ở Hoa Quả Sơn, thế là ông tìm tới tiệm tạp hóa hỏi xem có cách nào phá bỏ kết giới hay không. Không ngờ khi đến tiệm, Ngưu Ma Vương biết được Chư Bát Giới đã mua một cái bật lửa cực mạnh, dường như định đốt cái gì đó. Đồng thời Asnu chủ động tìm Chư Bát Giới, phát hiện cậu mang theo bật lửa. Asnu kinh ngạc, sau đó mỉm cười chế nhạo Chư Bát Giới, chỉ cần cô ta còn ở trong cơ thể Buza thì cậu chẳng thể nào thiêu hủy được cơ thể Buza. Chư Bát Giới mắng Asnu là đồ ác quỷ. Nghe thấy hai từ ác quỷ, Asnu tuyệt vọng đánh rơi bật lửa xuống đất, không ngờ lại bất cẩn khiến Chư Bát Giới bị thiêu. Khi Ngọc Long chạy tới, thấy Chư Bát Giới đang đau khổ trong ngọn lửa, cô cực kỳ đau lòng, thế là
chạy lại ôm Trư Bát Giới, sẵn sàng dùng thân mình dập lửa. Ngọc Long vốn là thủy tộc, cô dùng chính sinh mạng của mình để dập tắt ngọn lửa. Trư Bát Giới thấy Ngọc Long vì mình mà hẹo, cậu đau lòng gào khóc. Mặt khác, Son ô gông đã chuẩn bị trấn giữ thung lũng, sẵn sàng cho trận quyết chiến với Hắc Long. Để giữ an toàn cho Sumi, Son ô gông đã nhờ Jenner Đông đưa cô đi tìm Hạc Trắng. Tuy nhiên Sumi không hề hay biết, Hạc Trắng đã đăng xuất từ lâu rồi. Khi Sumi đến làng, cô mau chóng biết được Hạc Trắng không ở đây và Son ô gông đã che giấu gì đó với cô. Vì vậy Sumi đã đi tìm Suberi, rồi biết được sự thật. Để cứu thế giới, Sumi sẵn sàng hy sinh bản thân, nhưng Thiên Đường đã quyết định can thiệp giải quyết Asnu. Lúc này Asnu và Kang Dae-sung đã bắt đầu nghi thức triệu hồi rồng. Chỉ thấy Asnu tự nhỏ tương cà của mình xuống đáy sông, bầu trời bỗng chốc biến đổi, mây đen cuồn cuộn kéo đến. Hắc Long sẽ được đánh thức. Son ô gông thấy Hắc Long có dị động, sợ Sumi gặp nguy hiểm, liền muốn đến đó ngăn chặn, nào ngờ lại bị người thiên giới bao vây, không để đi đâu được. Đồng thời Sumi đã đến nơi Asnu đang làm phép, dù sao chỉ có cô có thể ngăn chuyện này lại. Jenner Đông dứt khoát đẩy Asnu ra. Sumi ở lại đó nghĩ cách đối phó với Kang Dae-sung. Nào ngờ Kang Dae-sung thấy Sumi phá hỏng chuyện tốt của mình, liền dùng kiếm đâm vào cơ thể Sumi, huyết tương của Sumi chảy xuống dòng sông. Hắc Long ngửi thấy khí tức này, rất nhanh đã lao ra khỏi mặt nước. Sức mạnh của nó rất khủng khiếp, không ai có thể chống lại. Bấy giờ Son ô gông cũng không chịu được nữa, anh dồn hết toàn lực thoát khỏi sự khống chế của thiên giới, dùng toàn bộ sức mạnh của mình đánh bại Hắc Long, cuối cùng biến mất cùng với Sumi. Son ô gông đưa Sumi về Thủy Liêm Động, nhưng cô đã hẹo rồi. Anh ôm thi thể cô vào lòng đau đớn khóc lớn. Tuy nhiên, Hắc Long chỉ tạm thời bị đẩy lui chứ chưa hề đăng xuất. General vì tấn công Hắc Long cũng bị thương nặng. Son ô gông đặt thi thể Sumi vào nơi an toàn, rồi lấy thanh kiếm thần đã phong ấn ra, chuẩn bị tìm Hắc Long báo thù, quyết một trận sống mái. Cuối cùng, Son ô gông dùng kiếm thần và sức mạnh của vòng kim cô đã hỏa táng Hắc Long. Anh cũng ngã xuống đất cứ thế bất tỉnh. Từ khi Sumi hẹo Son ô gông hệt như cái xác không hồn. Thế giới vẫn như vậy, chẳng có gì thay đổi. Nhưng đối với Son ô gông mà nói, người có thể khiến anh mỉm cười hạnh phúc đã vĩnh viễn biến mất rồi. Ngưu Ma Vương thấy Son ô gông suốt ngày ở Thủy Liêm Động, liền tìm mấy đứa trẻ hiếu động tới, hy vọng chúng có thể vực dậy tinh thần của Son ô gông để anh trở lại nhân giới. Dù vậy Son ô gông vẫn không chịu ra ngoài, không có ai thuyết phục được anh. Suberi và Ngưu Ma Vương thương lượng, lúc Son ô gông quyết chiến với Hắc Long, xương cốt của anh gần như nát bét, ký ức về Sumi cũng vỡ tan tành, nhưng nhờ có vòng kim cô gắn kết với trái tim đã được bảo vệ nguyên vẹn, nên mới giữ được mạng của Son ô gông. Thực sự quá kỳ diệu, nếu như không có gì sai sót thì giờ Son ô gông đã có thể quay lại thiên giới, nhưng tình trạng của anh bây giờ e rằng khó mà quay về thiên giới được, nói không chừng lại gây ra thêm một mớ rắc rối. Vì vậy Suberi đã đưa ra một quyết định cực kỳ táo bạo, đó là để Sumi trở lại nhân giới một ngày, tháo vòng kim cô của Son ô gông ra. Cứ như vậy linh hồn Sumi đã tìm tới Thủy Liêm Động, tìm gặp Son ô gông. Có điều Son ô gông đã không còn nhận ra cô. Sumi nhìn gương mặt quen thuộc trước mắt, cảm xúc ngổn ngang. Cô chuẩn bị tháo vòng kim cô cho Son ô gông, nhưng Son ô gông lại không tin những gì Sumi nói, cho rằng thiên giới lại giở trò. Thực ra lần trước Son ô gông đã tự mình tháo vòng kim cô ra rồi, sau đó đeo lại. Vì thế chủ nhân của vòng kim cô đã trở thành bản thân Son ô gông. Chỉ có anh tự mình vượt qua, không còn đau khổ nữa mới có thể tháo vòng kim cô ra. Nhưng ngoài Ngưu Ma Vương và Son ô gông đã mất trí nhớ ra, thì chẳng có ai biết bí mật này. Bên kia Ngọc Long đã hẹo nên Alice cũng trở lại bình thường. Cô đã bị mất trí nhớ, chẳng nhớ chuyện gì đã xảy ra. Asnu dù vẫn còn trong cơ thể Buza, nhưng vì sự ra đi của Sumi, cơ thể của Buza cũng dần dần thối rữa. Thần lực của Asnu cũng biến mất. Nữ thần một thời oanh liệt lúc này đã trở thành ác quỷ. Cô thở dài một hơi đi tìm Chư Bát Giới, mong rằng anh sẽ thiêu hủy mình. Trên giường bệnh Asnu nói với Chư Bát Giới, Buza đã từng nói cô ấy rất thích Chư Bát Giới. Cuối cùng Asnu cùng với cơ thể của Buza đã bị thiêu rụi hoàn toàn. Chư Bát Giới vô cùng đau lòng, Kang Dae-sung cũng phải trả giá cho tội ác của hắn. Đồng bọn phản bội hắn đã để hắn vào quan tài rồi thả xuống biển. Về phần Sumi, cô cố gắng giải thích với Son ô gông, hy vọng anh sẽ tin cô chính là chủ nhân của vòng kim cô, để chứng minh bản thân Sumi đã hôn Son ô gông. Cảnh tượng hết sức quen thuộc khiến ký ức xuất hiện trong tâm trí Son ô gông như thủy triều dâng, nhưng anh vẫn không thể khẳng định chắc chắn. Nhưng ít nhất anh đã chịu ra khỏi Thủy Liêm Động, tìm đến nhà Ngưu Ma Vương. Đối với bầy trí ở đây anh thấy cực kỳ quen thuộc. Ngưu Ma Vương tan làm về nhà, nhìn thấy áo khoác của Son ô gông, vừa ngạc nhiên vừa vui mừng. Ông động viên Son ô gông hãy gắn kết các mảnh ký ức rời rạc lại, tìm lại bản thân mình ngày xưa. Sumi quay lại công ty, nhìn thấy trợ lý đang thu dọn đồ đạc, còn buồn rầu nhớ thương cô. Sumi không cẩn thận xuất hiện trước mặt anh, dọa trợ lý sợ hãi ngất xỉu. Sumi thấy cực kỳ có lỗi, cuối cùng cô nhờ Ngưu Ma Vương giao phó công ty của mình lại cho trợ lý, hy vọng anh sẽ quản lý nó thật tốt rồi sống tử tế. Son ô gông đến nhà Sumi, kỷ niệm xưa chợt ùa về trong tâm trí. Khi ấy anh mới tin Sumi chính là người đã đeo vòng kim cô cho mình. Sumi dẫn Son ô gông đi ăn bánh gạo cay. Cô muốn sử dụng thời gian một ngày này thật tốt, làm hết những chuyện mình muốn làm. Bằng sự nỗ lực của Sumi, Son ô gông đã nhớ lại mọi chuyện. Anh ở trước mặt Sumi tháo vòng kim cô ra, rồi ôm cô vào lòng, không hề muốn buông ra. Nhưng Sumi chỉ có một ngày ở nhân giới.
tới, lại bỏ Son Oh-gong một mình. Vào thời khắc cuối cùng, Son Oh-gong đã trao hỏa nhãn kim tinh của mình cho Sumi, bất kể kiếp sau cô có đầu thai thành gì, chỉ một ánh nhìn sẽ có thể nhận ra đối phương. Hai người với niềm tin không lung lay, nhất định sẽ lần nữa gặp lại. Ngưu Ma Vương lần nữa đến tiệm tạp hóa, bất ngờ phát hiện anh chàng ở tiệm cũng thích ăn cháo nấm như ông. Hai người nói với nhau vài câu, Ngưu Ma Vương càng thêm chắc chắn chàng trai này là con trai mình. Ông hỏi tên của cậu, đúng như dự đoán cậu chính là con trai ông. Ngưu Ma Vương mừng rỡ nước mắt lưng tròng, nhưng vì an toàn của con trai, ông không thể nhận cậu, chỉ có thể giấu tình cha trong lòng. Sumi giao lại công ty cho trợ lý tiếp tục nối gót đi đuổi ma cho nhà dân. Tuy nhiên anh không có năng lực đặc biệt, vì vậy chỉ thể dựa vào chiếc ô vàng Sumi để lại, dùng cảm giác để tìm ma. Còn Ngưu Ma Vương đã mua lại thung lũng, rồi chuẩn bị xây dựng một khách sạn dụ ác quỷ tới. Sau đó một mẻ bắt trọn cả lũ, vừa có thể kiếm tiền lại có thể bắt quỷ, một mũi tên trúng hai con nhạn. Không những vậy, ông còn có ý định để con trai đến quản lý khách sạn, dù không thể nhận nhau nhưng ít nhất có thể ở bên cạnh cậu. Sau đó Son Oh-gong thu dọn đồ đạc rời khỏi nhà Ngưu Ma Vương. Anh chuẩn bị xuống địa ngục để tìm Sumi. Đối với anh mà nói, chia tay không phải là biệt ly, mà là gặp lại. Dù là ở đâu cũng có thể vượt qua muôn trùng nguy hiểm để gặp lại. Bộ phim kết thúc ở đây. Mọi người muốn xem gì nào? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé.